Vụ án dưới bóng cây xoài. Một tiếng sủa xé tan màn đêm, một vết máu dưới tán cây cổ thụ, và chú chó Moon đã vạch trần tội ác kinh hoàng. Giới thiệu câu chuyện. Làng cây xoài, nơi dòng sông Tiền lững lờ trôi giữa những vườn xoài trù phú, từng là biểu tượng của sự yên bình ở miền Tây Nam Bộ. Tiếng sóng vỗ nhẹ hòa quyện cùng tiếng chim hót líu lo, mùi trái xoài chín ngọt ngào lan tỏa trong không khí. Nhưng dưới bóng cây xoài cổ thụ, nơi dân làng tụ họp kể chuyện, một bí mật đen tối đã bị chôn vùi. Một xác chết, một mẩu vải xanh, và tiếng sủa quyết liệt của chú chó Moon đã mở ra một vụ án chấn động cả vùng. Không ai ngờ rằng, thứ phá vỡ bức tường im lặng của ngôi làng lại là trực giác sắc bén của một chú chó nghiệp vụ. Câu chuyện này không chỉ khiến bạn rùng mình mà còn day dứt mãi về lòng tham, sự phản bội và ánh sáng công lý le lói trong bóng tối. Hành trình của Trung tá Hoàng Minh và Moon không chỉ là cuộc truy tìm hung thủ, mà còn là cuộc chiến chống lại mạng lưới tội ác ẩn sâu dưới vẻ bình dị của làng quê. Những ngõ cụt tưởng chừng bế tắc, những tia sáng bất ngờ từ manh mối, và những bí mật kinh hoàng dần lộ diện sẽ khiến bạn không thể rời mắt. Hãy theo chân Hoàng và Moon để chứng kiến công lý tìm đường qua bóng tối, nơi sự thật luôn kiên trì tìm lối đi, dù bị che giấu bởi những lớp màn giả tạo. Khởi nguồn của nghi vấn. Sáng sớm, ánh nắng đầu ngày len lỏi qua tán lá xoài, rải những mảng sáng vàng xuống nền đất đỏ mọng của làng cây xoài. Tiếng sóng sông Tiền vỗ nhẹ vào bờ, hòa cùng tiếng chim hót trên những cành xoài trĩu quả. Nhưng không khí yên bình ấy bỗng tan biến khi một tiếng hét xé toạc không gian. Dưới gốc cây xoài cổ thụ, ông Ba Hùng, một thương nhân buôn xoài giàu có, nằm bất động, máu thấm đỏ chiếc áo lụa. Một vết dao chí mạng xuyên qua ngực ông, như lời tuyên án lạnh lùng từ cõi chết. Dân làng tụ tập, xôn xao thì thầm về lời nguyền cây xoài, kể lại những câu chuyện ma mị về những linh hồn lạc lối quanh gốc cây cổ thụ này. Nhưng Trung tá Hoàng Minh, 42 tuổi chỉ nhếch môi, ánh mắt sắc bén quét qua hiện trường. Hoàng bước xuống từ chiếc xe công vụ, chiếc bình giữ nhiệt cà phê đen không rời tay, thói quen không thể bỏ trong những ca khó. Bên cạnh anh, Moon, chú chó Burger lai lông đen bóng, tai vểnh lên, mũi đánh hơi liên hồi. Moon không phải lần đầu phá án cùng Hoàng, nhưng hôm nay, ánh mắt nó mang một linh cảm chẳng lành, như thể nó ngửi thấy mùi tội ác trong không khí. Hoàng kiểm tra thi thể, không dấu hiệu giằng co, hung khí biến mất. Không phải lời nguyền, Hoàng lẩm bẩm, chỉ có kẻ giết người. Moon bỗng sủa vang, chạy vòng quanh gốc cây, dừng lại trước một cành thấp. Một mẩu vải xanh nhỏ xíu mắc vào đó, như lời thì thầm từ hiện trường. Hoàng nhặt mẩu vải, ngửi thử, một mùi dầu máy thoang thoảng. Cậu thấy gì rồi, Moon? Hoàng hỏi, ánh mắt sáng lên. Moon gừ nhẹ, mắt không rời cành cây, như muốn nói, đây là đầu mối, anh ơi. Hoàng ra hiệu cho đội điều tra thu thập mẫu vật, nhưng trong lòng anh, một cơn gió lạnh thổi qua. Anh linh cảm, đằng sau cái chết của ông Ba Hùng là một mạng lưới bí mật, sâu hơn cả những tán xoài rậm rạp. Hoàng nhìn quanh, nhận ra một chi tiết lạ, một vết giày mờ nhạt trên đất, kích thước nhỏ hơn chân một người đàn ông trưởng thành. Anh ghi chú vào sổ tay, tự hỏi, một phụ nữ, hay một kẻ cố tình đánh lạc hướng? Moon sủa khẽ, như đồng ý với nghi ngờ của Hoàng. Anh ra lệnh đội điều tra phong tỏa hiện trường, lấy mẫu đất và mẩu vải để phân tích. Nhưng trong không khí ẩm ướt của sáng sớm, Hoàng cảm thấy vụ án này không chỉ là một vụ giết người thông thường. Nó như một mê cung, và Moon sẽ là người dẫn lối. Lật mở manh mối đầu tiên. Hoàng dẫn Moon đến nhà ông Ba Hùng, một căn nhà ngói đỏ nằm giữa vườn xoài trù phú, mùi trái chín ngọt ngào hòa lẫn trong không khí. Phòng khách đơn sơ, với bàn thờ nhỏ và một bức tranh thêu hình sông nước miền Tây treo trên tường. Lan, con gái nạn nhân, 25 tuổi đứng lặng lẽ bên khung cửa, ánh mắt xa xăm, như đang che giấu điều gì. Hoàng ngồi đối diện cô, giọng trầm, cô Lan, cha cô có kẻ thù nào không? Lan trả lời nhát gừng, cha, hay nhận điện thoại lạ. Tôi không biết ai gọi, nhưng ông thường căng thẳng sau những cuộc gọi đó. Có lần tôi nghe ông nhắc đến băng nhóm ngoài tỉnh và một cái tên, 19. Hoàng nhíu mày, ghi chú nhanh từ 19. Moon, nằm im dưới chân anh, bỗng gầm gừ khi Hải, người làm công của ông Ba Hùng, bước vào với rổ xoài. Hải, một thanh niên lầm lì, ánh mắt lảng tránh, khiến Hoàng chú ý ngay. Cậu làm việc cho ông Ba Hùng bao lâu rồi? Hoàng hỏi. Dạ, 2 năm, Hải đáp, giọng run nhẹ, tay siết chặt quai rổ. Moon không rời mắt khỏi Hải, lông dựng lên, như ngửi thấy điều bất thường. Bình tĩnh nào, Moon. Hoàng vỗ nhẹ đầu chú chó, nhưng anh biết trực giác của Moon hiếm khi sai. Anh yêu cầu được xem kho nông cụ gần nhà, nơi Hải thường làm việc.
Không khí trong kho ẩm mốc, ánh sáng lờ mờ xuyên qua khe gỗ, mùi dầu máy nồng nặc. Moon đánh hơi liên hồi, dừng lại trước một can dầu cũ. Hoàng nhíu mày, mùi dầu này giống hệt mùi ở hiện trường. Anh lục lọi, phát hiện một chiếc áo rách, màu vải xanh trên áo khớp với màu vải dưới cây xoài. Chiếc áo là của Hải. Hoàng siết chặt nắm tay, ánh mắt sắc lạnh. Có vẻ cậu ta không đơn giản như vẻ ngoài. Moon nhỉ? Moon sủa nhẹ, như đồng ý. Anh ra lệnh đưa chiếc áo đi giám định, nhưng trong lòng, anh cảm thấy vụ án đang đi vào một mê cung. Hải có vẻ là nghi phạm, nhưng mọi thứ quá rõ ràng, quá dễ dàng. Một kẻ giết người sẽ không để lại manh mối lộ liễu như vậy. Hoàng nhìn Moon, thầm nghĩ, cậu có thấy gì nữa không, Moon? Anh quyết định lục soát thêm kho nông cụ, và trong góc tối, Moon sủa lớn, cào vào một tấm ván gỗ. Hoàng gỡ tấm ván, phát hiện một chiếc túi nhỏ chứa một chiếc vòng tay bạc, vật trang sức giống hệt chiếc Lan thường đeo. Hoàng nhíu mày, cảm giác như ai đó đang cố ý để lại manh mối để đổ tội cho Lan hoặc Hải. Anh ra lệnh mang chiếc vòng đi giám định, nhưng trong lòng, anh biết vụ án này phức tạp hơn anh tưởng. Ngõ cụt đầu tiên và bóng người bí ẩn. Kết quả giám định xác nhận chiếc áo thuộc về Hải, nhưng không có dấu vân tay hay DNA của Hải trên mẩu vải tại hiện trường. Chiếc vòng bạc cũng không có dấu vết sinh học nào, như thể nó được đặt cố ý để đánh lạc hướng. Hoàng nhíu mày, cảm giác như bị đẩy vào một ngõ cụt. Hải khăng khăng mình vô tội, tôi để áo trong kho, ai đó có thể lấy nó. Tôi không biết gì về vụ án. Hoàng không tin, nhưng cũng không đủ bằng chứng để buộc tội. Anh quay lại hiện trường dưới bóng cây xoài, hy vọng tìm thêm manh mối. Đêm buông xuống, sông Tiền lấp lánh dưới ánh trăng, nhưng không khí nặng nề như bị màn sương bí ẩn bao phủ. Moon dẫn Hoàng đến một con đường mòn phía sau cây xoài, nơi có dấu lốp xe máy mờ nhạt. Hoàng quét đèn pin, phát hiện một chiếc khăn dính mùi xăng. Xe máy, hung thủ rời hiện trường bằng xe máy, Hoàng lẩm bẩm. Nhưng dấu lốp quá mờ, không đủ để xác định loại xe. Một lần nữa, manh mối dường như dẫn vào ngõ cụt. Hoàng ngồi bên bờ sông, nhấm nháp cà phê đen, lòng trĩu nặng. Moon nằm cạnh, đầu tựa vào chân anh, như muốn an ủi. Mình bỏ sót gì rồi, Moon? Hoàng thì thầm. Đột nhiên, Moon đứng bật dậy, sủa lớn, chạy về phía một bụi chuối gần đó. Hoàng theo sau, tim đập nhanh. Moon cào mạnh vào đất, đào lên một con dao dính máu khô, lưỡi dao sắc lạnh như lời tố cáo từ cõi chết. Hoàng cẩn thận nhặt con dao, ánh mắt sáng lên, tia sáng đầu tiên trong bóng tối. Kết quả xét nghiệm xác nhận, máu trên dao là của ông Ba Hùng. Nhưng niềm vui ngắn ngủi. Hung khí được tìm thấy, nhưng không có dấu vân tay, không có DNA. Hoàng cảm thấy như bị hung thủ dẫn dắt, mỗi manh mối đều được sắp đặt để đánh lạc hướng. Anh triệu tập Hải và Lan để thẩm vấn lần nữa. Lan bật khóc, thú nhận từng cãi vã với cha đêm trước vụ án. Cha muốn tôi cưới một người tôi không yêu, tôi chỉ bỏ đi một lát, rồi quay về. Hoàng nhìn sâu vào mắt cô, cảm nhận được sự chân thành, nhưng vẫn còn điều gì đó cô chưa nói hết. Trong lúc thẩm vấn, Hoàng nhận được cuộc gọi từ đội điều tra. Một người dân, cô Hai Liễu, một người bán cá ở chợ nổi, báo rằng từng thấy một bóng người mặc áo khoác đen lảng vảng gần cây xoài vào đêm ông Ba Hùng bị giết. Cô Hai Liễu mô tả người này có dáng đi khập khiễng, mang giày thể thao cũ. Hoàng lập tức cùng Moon quay lại hiện trường. Moon đánh hơi quanh gốc cây, dừng lại trước một bụi cỏ, nơi có một mảnh giấy nhỏ bị vùi trong đất. Đó là một mẩu hóa đơn xăng, ghi ngày trùng với đêm vụ án. Hoàng nheo mắt, ai đó đã cố tình xóa dấu vết. Nhưng mẩu hóa đơn không ghi tên người mua, lại một lần nữa đẩy Hoàng vào ngõ cụt. Tia sáng bất ngờ và chợ nổi bí ẩn. Hoàng quyết định theo dõi cô Hai Liễu, người bán cá ở chợ nổi Cây Răng, cách làng Cây Xoài một đoạn sông. Chợ nổi vào sáng sớm là một bức tranh sống động của miền Tây, với những chiếc ghe chở đầy xoài, cá và hàng hóa, tiếng người mua bán rộn ràng hòa lẫn tiếng sóng vỗ. Nhưng Hoàng không đến đây để thưởng thức cảnh sắc. Anh và Moon len lỏi qua những chiếc ghe, quan sát cô Hai Liễu từ xa. Cô ta có vẻ căng thẳng, liên tục nhìn quanh như sợ bị theo dõi. Moon gầm gừ khẽ, mũi đánh hơi liên hồi. Hoàng tiếp cận cô Hai Liễu, giọng nhẹ nhàng nhưng sắc bén. Cô thấy gì đêm ông Ba Hùng chết? Cô Hai Liễu giật mình, tay run khi cầm rổ cá. Tôi chỉ thấy bóng người đó thôi. Tôi không biết gì thêm. Nhưng Moon sủa lớn, lao về phía một chiếc ghe nhỏ đậu gần đó. Hoàng theo sau, phát hiện một chiếc túi vải giấu dưới sàn ghe. Bên trong là một đôi giày thể thao cũ, đế bám đầy đất đỏ, loại đất giống dưới cây xoài. Hoàng nhíu mày, cảm giác như đang tiến gần hơn đến sự thật. Kết quả giám định cho thấy đất trên đôi giày khớp với hiện trường,
nhưng không có DNA hay dấu vân tay. Hoàng lại rơi vào ngõ cụt. Anh quay lại hỏi cô Hai Liễu, nhưng cô ta khăng khăng không biết gì thêm. Tôi chỉ bán cá, trung tá. Đừng lôi tôi vào chuyện này. Cô nói, giọng run rẩy. Hoàng không tin, nhưng không thể ép cô khai thêm. Anh ngồi trên bờ sông, nhìn Moon, lòng nặng trĩu. Cậu nghĩ sao, Moon? Có phải mình đang bị dẫn đi vòng quanh? Moon sủa khẽ, chạm mũi vào tay anh, như muốn nói, còn manh mối khác, anh ơi. Tia sáng bất ngờ đến từ một nguồn không ai ngờ tới. Một người dân làng, ông Tư, trưởng làng, tìm đến Hoàng, tay run run cầm một mảnh giấy cũ. Tôi tìm thấy cái này trong chuồng bò, gần nhà Hoang, ông Tư nói. Mảnh giấy là một hóa đơn giao hàng, ghi tên bà Sáu, người bán quán nước gần cây xoài, và một địa chỉ ngoài tỉnh. Hoàng kiểm tra địa chỉ, phát hiện nó dẫn đến một bến cảng nhỏ, nơi một băng nhóm tội phạm thường tụ tập. Moon, khi ngửi mảnh giấy, sủa lớn, như xác nhận đây là đầu mối quan trọng. Cuộc truy đuổi ở bến cảng và ngõ cụt thứ hai. Hoàng quyết định đặt bẫy tại bến cảng, nơi băng nhóm tội phạm được cho là giao dịch. Dưới màn sương dày đặc, ánh trăng mờ ảo chiếu xuống dòng sông lấp lánh. Hoàng và Moon ẩn mình sau bụi lau, chờ đợi. Một chiếc xuồng máy lướt tới, một người đàn ông mặc áo khoác đen bước xuống, tay cầm bao tiền. Hoàng nhận ra đó là Đen, một kẻ có tiền án buôn lậu. Moon lao ra, cắn chặt tay hắn, khiến bao tiền rơi xuống đất. Hoàng xông tới, khống chế Đen. Hắn khai, tôi chỉ làm theo lệnh. Ông Ba Hùng muốn rút khỏi băng nhóm, nên chúng tôi phải bịt miệng ông. Nhưng điều khiến Hoàng sững sờ là vai trò của bà Sáu. Bà không chỉ cung cấp thông tin, mà còn là người đứng sau sắp đặt các manh mối giả, mẩu vải của Hải, vòng tay của Lan, để đánh lạc hướng. Hoàng đối mặt với bà Sáu tại quán nước. Dưới ánh đèn dầu lập lòe, bà run rẩy, ánh mắt hoảng loạn. Tôi không muốn chết. Họ ép tôi. Bà hét lên, gục xuống, thú nhận mọi chuyện. Bà Sáu đã theo dõi ông Ba Hùng, báo tin cho băng nhóm và giúp giấu hung khí. Hoàng tưởng vụ án đã khép lại, nhưng một chi tiết khiến anh băn khoăn, đoạn ghi âm trong chiếc điện thoại cũ tìm thấy ở nhà Hoang. Ông Ba Hùng, giọng run rẩy, nói, nếu tôi chết, hãy tìm người đứng sau, không chỉ là Đen, có kẻ trong làng. Hoàng kiểm tra lại hồ sơ, phát hiện ông Tư, trưởng làng, là người cuối cùng gặp ông Ba Hùng trước khi ông chết. Anh thẩm vấn ông Tư, nhưng ông ta khăng khăng chỉ nói chuyện về việc mua bán xoài. Moon, khi đứng gần ông Tư, lại gầm gừ, lông dựng đứng. Hoàng nghi ngờ, nhưng không có bằng chứng cụ thể. Hoàng quay lại bến sông, nơi ông Tư thường giao hàng. Trong một đêm sương mù dày đặc, Moon dẫn anh đến một kho hàng bí mật, giấu sau bụi tre. Bên trong, Hoàng tìm thấy các thùng hàng chứa tiền mặt và giấy tờ giả mạo, chứng minh ông Tư không chỉ là trưởng làng, mà còn là kẻ đứng sau băng nhóm buôn lậu. Ông Ba Hùng đã phát hiện bí mật này và đe dọa tố cáo, dẫn đến cái chết của ông. Nhưng khi Hoàng đến bắt ông Tư, ông ta đã bỏ trốn. Vụ án tưởng chừng lại rơi vào ngõ cụt. Hoàng ngồi bên bờ sông, nhìn Moon, lòng trĩu nặng. Mình chậm một bước rồi, Moon, anh thở dài. Moon sủa khẽ, chạm mũi vào tay anh, như muốn nói, còn cơ hội, anh ơi. Tia sáng bất ngờ từ ngôi miếu cổ. Tia sáng bất ngờ đến từ một nhân chứng không ai ngờ tới, Tí, một cậu bé 10 tuổi trong làng, kể rằng từng thấy ông Tư lén lút đi vào một ngôi miếu cổ gần bến sông. Ngôi miếu này, nằm giữa lùm cây dại, là nơi dân làng hiếm khi lui tới vì tin đồn về những linh hồn lang thang. Hoàng và Moon quyết định khám xét ngôi miếu. Không khí bên trong miếu lạnh lẽo, với mùi nhang cũ và ánh sáng lờ mờ từ những khe hở trên mái ngói. Moon đánh hơi liên hồi, dừng lại trước một bàn thờ nhỏ, cào mạnh vào nền đất. Hoàng đào lên, phát hiện một chiếc hộp gỗ cũ, bên trong là một cuốn nhật ký của ông Ba Hùng. Những trang giấy ngả vàng ghi lại chi tiết về các giao dịch mờ ám của ông với một nhân vật bí ẩn có biệt danh 19. Ông Ba Hùng viết, 19 không tha thứ cho kẻ phản bội. Nếu tôi rút lui, tôi sẽ chết. Nhưng tôi phải làm điều đúng đắn. Hoàng đọc những dòng chữ, lòng trĩu nặng. Ông Ba Hùng không chỉ là nạn nhân, mà còn là một người từng dính líu đến tội ác, nhưng đã cố gắng chuộc lỗi. Nhật ký cũng nhắc đến một người trong làng biết bí mật của 19, nhưng không nêu tên. Hoàng nhận ra ông Tư có thể là người này. Anh quay lại nhà ông Tư, nhưng phát hiện ngôi nhà đã bị lục soát, mọi giấy tờ quan trọng biến mất. Hoàng lại rơi vào ngõ cụt. Anh ngồi trên ghế gỗ trong sân, nhìn Moon, cảm giác như bị bóng tối bao vây. Mình đang đi sai hướng sao, Moon? Anh lẩm bẩm. Moon sủa khẽ, chạm mũi vào tay anh, như muốn nói, tiếp tục đi, anh ơi.
hiện trường thứ hai và mạng lưới tội ác mở rộng. Một bước ngoặt bất ngờ xảy ra khi đội điều tra nhận được tin báo về một hiện trường thứ hai, một chiếc ghe bỏ hoang trôi dạt trên sông Tiền, cách làng Cây Xoài vài cây số. Hoàng và Mun đến hiện trường, nơi mùi cá thối và xăng nồng nặc. Trên ghe, Hoàng tìm thấy một chiếc áo khoác đen, giống hệt mô tả của cô Hai Liễu. Bên trong túi áo là một mảnh giấy ghi địa chỉ một ngôi nhà ở tỉnh lân cận. Hoàng kiểm tra địa chỉ, phát hiện nó dẫn đến một khu nhà hoang gần bến cảng. Tại khu nhà hoang, không khí u ám, với những bức tường loang lổ và cỏ dại mọc tùm. Mun dẫn Hoàng vào một căn phòng, nơi anh tìm thấy một chiếc vali chứa tiền mặt và giấy tờ giả mạo. Trong số đó là một hợp đồng đất đai, ghi tên ông Tư và một người khác, 19. Hoàng nhận ra vụ án không chỉ liên quan đến buôn lậu, mà còn đến một âm mưu chiếm đoạt đất đai ở làng Cây Xoài. Ông Ba Hùng, với tư cách là một thương nhân giàu có, đã trở thành chướng ngại vật khi từ chối bán đất cho băng nhóm. Hoàng tổ chức một cuộc đột kích tại khu nhà hoang, nhưng 19 và ông Tư lại một lần nữa trốn thoát. Hoàng cảm thấy như bị hung thủ dẫn đi vòng quanh, mỗi manh mối đều dẫn đến một ngõ cụt mới. Anh ngồi trên bến sông, nhìn Mun, lòng trĩu nặng. Chúng ta đang đấu với một con rắn nhiều đầu. Mun ơi, anh thở dài. Mun sủa lớn, như muốn nhắc anh không được bỏ cuộc. Tia sáng cuối cùng và công lý lên tiếng. Tia sáng cuối cùng đến từ một nguồn bất ngờ, một cựu thành viên băng nhóm, tên là Tâm, tìm đến Hoàng. Tâm từng làm việc cho 19 nhưng đã bỏ trốn vì sợ hãi, tiết lộ rằng 19 đang chuẩn bị một vụ giao dịch lớn tại một bến cảng bí mật. Tâm đưa cho Hoàng một bản đồ vẽ tay, chỉ dẫn đến một kho hàng giấu trong rừng xoài. Hoàng và đội điều tra tổ chức một cuộc phục kích tại kho hàng. Trong màn sương dày đặc, Mun dẫn đầu, lao qua bụi cây, cắn chặt tay một tên tay sai. Hoàng khống chế 19, một người đàn ông trung niên với ánh mắt lạnh lùng. Đối mặt với bằng chứng, 19 thú nhận, ông Ba Hùng muốn rút lui, muốn tố cáo chúng tôi. Hắn phải chết. Ông Tư và bà Sáu chỉ là những con rối, còn Đen là tay sai thực hiện vụ giết người. Hoàng quay lại bắt ông Tư, người đang cố trốn trên một chiếc xuồng máy. Mun lao xuống nước, cắn chặt dây thừng, giữ xuồng lại cho đến khi đội điều tra đến. Ông Tư gục xuống, thú nhận mọi chuyện. Anh ta không chỉ tham gia băng nhóm, mà còn lợi dụng vị trí trưởng làng để che giấu các giao dịch bất hợp pháp. Sáng hôm sau, ánh nắng lại rải vàng trên làng Cây Xoài. Dân làng tụ tập dưới gốc cây xoài, không còn thì thầm về lời nguyền, mà nói về công lý đã được thực thi. Đen, bà Sáu, ông Tư và 19 bị bắt, băng nhóm buôn lậu bị triệt phá. Lan quyết định dùng tài sản của cha để xây một trường học nhỏ cho trẻ em trong làng, như một cách chuộc lại lỗi lầm của gia đình. Hoàng ngồi trên băng ghế gỗ, nhấm nháp cà phê đen, vuốt ve Mun đang nằm dài bên cạnh. Chú chó ngáp dài, đôi mắt lấp lánh như muốn nói, xong việc rồi, anh ơi. Hoàng mỉm cười, nhưng trong lòng vẫn day dứt. Anh đã phá án, nhưng cái giá của sự thật là những vết thương không thể lành trong lòng dân làng. Bỗng Mun sủa lên, chạy về phía bến sông. Hoàng theo sau, thấy một chiếc vòng tay bạc lấp lánh trên bờ cát, chiếc vòng của Lan, vật chứng từng bị hung thủ dùng để đánh lạc hướng. Hoàng nhặt chiếc vòng, nắm chặt trong tay, thầm hứa sẽ không có vụ án nào bị chôn vùi nữa. Tiếng gió thổi qua vườn xoài, mang theo mùi hương trái chín ngọt ngào. Dưới bóng cây cổ thụ, công lý đã lên tiếng, nhưng câu chuyện của Hoàng và Mun vẫn chưa khép lại. Họ sẽ tiếp tục hành trình, nơi ánh sáng luôn tìm được lối đi, dù bóng tối có dày đặc đến đâu.